Yo guys, chào mừng tất cả các bạn quay trở lại với kênh YouTube Thunderstorm Bugle của mình. Và như các bạn cũng đã biết, bắt đầu từ ngày mai thì cả ba giải Great League, Ultra League và Master League Open đều sẽ quay trở lại. Đồng thời đó cũng sẽ là tuần cuối cùng của mùa giải thứ 18 Pokemon Go Battle League. Do đó trong video ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn, đưa ra cho các bạn một vài đội hình tiêu biểu để cho các bạn có thể đánh giải Great League Open trong tuần cuối cùng của mùa giải lần này. Và hy vọng rằng những team mà mình chia sẻ sau đây sẽ giúp ích cho các bạn. Ở trong team đầu tiên thì đây cũng là một team mà mình đã chia sẻ cho các bạn trước đây, đó chính là Feraligatr D-League. Và ở backline chúng ta sẽ có sự hỗ trợ của Whiscash và Anahalat. Nếu như các bạn có Shadow Feraligatr thì đây sẽ là một Pokemon còn tốt hơn cả Feraligatr dạng bình thường. Ở các trận đánh diễn ra của mùa giải này thì mình cho rằng Shadow Feraligatr đã trở thành một meta đáng sợ thật sự, bởi vì con Pokemon này từ khi được update move Shadow Claw và spam liên tục đòn Hydro Cannon đã trở nên vô cùng phổ biến ở các giải 1500 CB cấp và thậm chí là các giải 2500 cùng với Ultra League Open. Mình cho rằng Feraligatr D-League thì điểm yếu của team này cố hữu sẽ là một số Pokemon hệ thường như là Lickitung hay là Vilroth. Bên cạnh đó một số Pokemon hệ cỏ nhưng mà cũng không xuất hiện quá nhiều, có thể đâu đó là Superior, Whimsicott cũng sẽ gây ra nhiều khó khăn. Do đó chúng ta cần có một cover ở backline, đó chính là Anahalat. Đối với Whimsicott thì mình cho rằng Pokemon này gần như sẽ đi bộ move là Moonblast và Grass Knot, cho đó Feraligatr hoàn toàn có thể outpace Pokemon này ở các chart move. Chúng ta cũng không phải lo lắng quá nhiều về việc Pokemon của chúng ta sẽ thua league. Và với một đội hình Feraligatr, Whiscash và Anahalat thì mình cho rằng Whiscash sẽ rất phù hợp ở vị trí Safe Swap, bởi vì chúng ta sẽ draw ra tương đối là nhiều một số Pokemon hệ giác đấu hoặc draw out được tương đối là nhiều Lickitung nếu như chúng ta thua league. Và với việc cả Feraligatr spam Hydro Cannon cực kỳ mạnh và Anahalat là top fighter thì mình hy vọng rằng đây sẽ là một team tốt để cho các bạn có thể thi đấu cực kỳ hiệu quả ở trong những ngày cuối cùng của mùa này. Vâng, như vậy chúng ta đã điểm qua được team thứ nhất. Và như các bạn đã thấy trong hình, mặc dù chúng ta có một league tương đối là khó, đó là Poliwrath, nhưng với việc chúng ta có một backline tương đối tốt và chúng ta vẫn có thể là kèo này rất là game. Ở team thứ hai mà mình muốn chia sẻ cho các bạn đó chính là một team với Skarmory D-League. Ở backline chúng ta sẽ có Whiscash và Cofagrigus. Đây là một dạng team cũng tương đối là phổ biến với core Skarmory và Whiscash đã trở nên nổi tiếng trong 2 mùa giải gần đây. Và theo như mình nghĩ, Pokemon thứ ba các bạn có thể chọn giữa Lickitung và Cofagrigus. Tuy nhiên với sự xuất hiện của rất nhiều Anahalat, bên cạnh đó là đâu đó cũng sẽ có sự xuất hiện của Counter Poliwrath, thì mình cho rằng Cofagrigus sẽ là một lựa chọn hợp lý hơn so với Lickitung ở thời điểm này. Và với Skarmory D-League, chúng ta sẽ tương đối lo ngại về một số Pokemon hệ điện như là Lantern hay là Chatterbug. Do đó chúng ta sẽ cần có một Pokemon hệ đất và nước như là Whiscash để hỗ trợ. Bên cạnh đó, với việc Skarmory của chúng ta gần đây đều có xu hướng đi là Steel Wing thay vì mua Ashlat, thì Poliwrath hay là Anahalat cũng sẽ gây ra rất là nhiều trở ngại. Do vậy chúng ta cần một Pokemon hệ ma. Các bạn cũng có thể cân nhắc lựa chọn Sableye, nhưng theo mình nghĩ cô Pháp vẫn là lựa chọn ổn hơn, bởi vì Pokemon này có độ trâu bò tương đối là tốt hơn Sableye khá là nhiều. Đặc biệt một điểm cần lưu ý đối với team này đó là nếu như chúng ta có một league tương đối là khó ngoài các Pokemon hệ điện, các Pokemon hệ giác đấu, thì một số Pokemon khác bằng hệ thép như là Registeel hoặc là thép đá như là Bastiodon cũng gây ra tương đối là nhiều khó khăn ở league. Và trong tình huống này chúng ta vẫn là nên swap sang Cofagrigus, và trong kèo có shield thì Cofag sẽ làm rất tốt nhiệm vụ để có thể thi đấu
và chiến đấu giúp cho các bạn giành sweep tốt hơn rất nhiều so với Sableye hay là Licky Tongue. Hy vọng rằng một team với Skarmory, Whiscash và Cofagrigus sẽ giúp cho các bạn leo rank tốt hơn trong những ngày cuối mùa. Ở trong hình như các bạn, ở trong clip như các bạn thấy thì dẫu cho chúng ta có một league cũng tương đối là khó chịu, nhưng với việc cả hai backline của chúng ta đều khá là phù hợp và counter đối phương nên chúng ta cũng đã lật kèo game đấu này tương đối là ngoạn mục. Chuyển sang team thứ ba, đây là một team mà mình nghĩ rằng các Pokemon trong team này đang spawn ở ngoài wide khá nhiều, đó chính là Dragalith. Ở backline sẽ là Tentacruel và Poliwrath. Tuy nhiên đối với Poliwrath thì mình cho rằng các bạn vẫn nên đi mua counter là tốt hơn so với Mudshot. Và Dragal cũng tương đối là một Pokemon khá là spicy ở giải đấu hiện tại. Tuy nhiên mình cho rằng Pokemon này có thể đánh tương đối là tốt, bởi vì với sự xuất hiện của tương đối nhiều Pokemon hệ đột, hệ bối xanh trong thời gian sắp đến, bởi vì những Pokemon hệ bối xanh đang spawn ngoài wide khá nhiều thì Dragal sẽ là một phương án tốt để chúng ta có thể chống. Ngoài ra đây cũng là một dạng team ABB điển hình yếu với các Pokemon hệ điện. Tentacruel hoặc là cả Poliwrath đều là những Pokemon mang hệ nước, sẽ tương đối là yếu thế so với Lantern hoặc là Charjabug. Do đó chúng ta cần phải có một Pokemon mang hệ rồng như là Dragalith. Ngoài ra Dragal cũng có thể đánh tương đối là ngang cơ ở các kèo neutral, có thể kể đến như là Mantine, Annihilape, hoặc thậm chí là cả một số Pokemon hệ cỏ, hệ thép hay là hệ thường. Còn với Tentacruel thì mình vẫn khuyên các bạn nên đi Score và Acid Spray thay vì đi mua Blizzard hoặc là Slugway. Poliwrath như các bạn có biết rồi, bộ move chuẩn của Pokemon này sẽ là Counter, Score và Icy Wing, một team dạng ABB yếu với Pokemon hệ điện. Tuy nhiên nếu chúng ta gặp một số Pokemon hệ tiên thì kế hoạch của chúng ta sẽ là bay shield đầu tiên của đối phương với đòn giả như chúng ta mang đòn Gunshot, và sau đó chúng ta sẽ swap sang Tentacruel để drawback xem đối phương sẽ có Pokemon nào ở backline. Và phần việc còn lại hãy cố gắng trữ siêu cho một trong hai Pokemon, đó chính là Poliwrath hoặc là Dragal. Như các bạn thấy trong clip, mặc dù chúng ta có một league tương đối khó, đó chính là Pokemon hệ tiên Weekly Test, nhưng chúng ta cũng đã vượt qua. Team tiếp theo của chúng ta đó sẽ là Galarian Stunfisk Delete. Backline sẽ là sự hỗ trợ của Mandibuzz và đặc biệt là Venusaur. Nếu như các bạn có Venusaur thì đây sẽ là một đội hình có lẽ là hiệu quả hơn. Radiant Stunfisk có lẽ từ lâu đã là một meta, và tuy không xuất hiện quá nhiều ở các giải gần đây do sự xuất hiện của một số counter user khác như là Poliwrath hoặc là Annihilape, thì Pokemon này theo như mình nghĩ vẫn là tương đối mạnh ở giải Greylich và các cấp 1500 CP. Với việc chúng ta có một Pokemon yếu so với Fighting hoặc là một số Pokemon hệ cỏ như là Superior, Liga, thì chúng ta cần phải có một Pokemon mang hệ bay ở backline, và đặc biệt là phải có một độ trâu bò tương đối là cao như là Mandibuzz. Đây cũng là một Pokemon đã spawn tương đối là nhiều ngoài wide thời điểm cách đây vài tuần. Và dĩ nhiên chúng ta cũng phải đề cập đến Pokemon đi closer, đó chính là Venusaur với đòn Fire Whip và Spam Frenzy Blend rất mạnh. Chúng ta cũng không phải lo ngại quá nhiều về những Pokemon mang hệ nước, bởi vì gần như những Pokemon mang hệ nước ở trong giải lần này theo mình nghĩ sẽ là Feraligatr, Lantern hoặc là Whiscash hay là Quagsire gì đó. Và backline của chúng ta có Venusaur và cả Mandibuzz đều là những Pokemon có khả năng chống những Pokemon hệ nước và hệ đất tốt. Và đây theo như mình nghĩ vẫn là một team dạng ABB điển hình với một độ trâu bò tương đối là ổn và cũng tương đối là dễ đánh, dễ tìm, phù hợp cho các bạn đánh với mục tiêu là leo rank trong thời điểm cuối mùa. Team tiếp theo, đây là một team mà mình cũng đã sử dụng rất nhiều trong các giải đấu vừa qua, đó chính là Shadow Dragonite Delete. Xin lỗi các bạn, là Shadow Dragonite Delete. Backline sẽ là
Skarmory và Lantern. Và mình khuyến nghị đối với team này thì chúng ta nên đi Skarmory dạng thường chứ không phải là Shadow Skarmory. Đây cũng là một team điển hình giúp cho một số bạn trainer ở Việt Nam lấy hình tương đối là nhiều trong thời gian gần đây. Với một team với Dragonair D-League thì chúng ta sẽ tương đối là lo ngại về những Pokemon hệ tiên, hệ băng và hệ thép. Tuy nhiên chúng ta phải cần những Pokemon hệ thép như là Skarmory ở phía sau để có thể chống lại những Pokemon hệ thiên hoặc thậm chí là hệ băng. Lantern cũng là một lựa chọn ổn để đối đầu với những Pokemon này. Ngoài ra Lantern còn có thể có một matchup tương đối là ổn với những Pokemon hệ thép như là Registeel, Bastiodon. Còn ngoài ra Pokemon này còn có khả năng cover và spam tốt nếu như đối phương có Skarmory D-League. Mình cho rằng đây là một team thực sự đánh vô cùng hiệu quả và mình cũng rất là thích team này. Đây là một team mình đã từng share cho các bạn rất nhiều lần trong những video trước đây. Và thậm chí nếu như chúng ta thua league thì chúng ta cũng không phải quá lo ngại vì thì chúng ta gần như sẽ thua toàn bộ trận đấu, bởi vì cả Skarmory và Lantern đều có thể thi đấu tốt, dẫu cho đối phương có thể có những Pokemon khắc chế ở phía sau như là Whiscash hay là Skarmory Mirror. Với việc up shield thì Lantern hoàn toàn có thể làm nên chuyện chứ Whiscash và Skarmory với đoạn Steel Wing đã được update thì Brave Bird cũng sẽ là một lựa chọn hoàn hảo để cho các bạn có thể endgame nếu như chúng ta đang up shield so với đối phương. Và team cuối cùng mà mình muốn share cho các bạn trong ngày hôm nay đó chính là Kofax Regas D-League. Backline sẽ gồm có Mantine và Bronzong. Đây là một team với một Pokemon tương đối là spicy, đó chính là Bronzong, và mình nghĩ bộ mua hợp lý cho Pokemon trong giải Graylish lần này đó chính là Confusion, Psyshock và Bulldoze, hoặc thậm chí là Payback. Codebreaker của team này có thể kể đến đó là Sableye, và mình nghĩ Sableye cũng chính là Codebreaker duy nhất. Tuy nhiên đa phần Sableye thì mình cho rằng đều đi ở vị trí side swap chứ không có quá nhiều Sableye đi ở vị trí lead hoặc là closer. Và ở vị trí side swap chúng ta cũng có một Pokemon tương đối là trâu và có thể đánh tốt đối với Sableye, đó chính là Mantine. Và mình cũng khuyến nghị đối với Mantine các bạn nên đi Water Balls thay vì Ice Beam để có thể đánh hiệu quả là một số Pokemon mang hệ đất, hệ đá như là Bastiodon hoặc là Steelix. Với một team dạng như thế này thì mình cho rằng các bạn cũng sẽ leo hiệu quả ở trong những ngày cuối mùa.